Xin chào tất cả mọi người. Hôm nay thì máy hàn Inverter Vtech sẽ test thử con máy hàn MMA 3005 là cái dòng máy chuyên hàn que 5 ly liên tục, dùng cho những cái xưởng hàn sắt dày, sắt lớn. Thì dòng 35 này thì máy không của nó đã nặng 12,8 kg rồi. Thì mọi người để ý trên thị trường thì hiện nay những cái dòng máy MMA 315 hay MMA 300 thì trọng lượng mình thấy nó chỉ rơi tầm khoảng 7 hoặc 8 kg hoặc 6 kg thôi. Nhưng riêng này là 12,8 kg ra chuẩn dòng để hàn que 5 liên tục thoải mái. Con này chạy bóc phép, 2 cuộn cảm, 8 tụ. Đây là mình chuyển vào trong Hồ Chí Minh. Thì hôm nay mình sẽ kiểm tra thử, sau đó là mình sẽ bung con máy ra cho mọi người xem linh kiện ở bên trong. Con này thì dòng 35 thì nó hơi đặc biệt là nó sẽ có một cái tay cầm ở cái hốc nhựa này, sẽ là tay cầm để mình tiện vận chuyển hơn. Cái dòng 250, dòng 200 sóc lớn thì nó sẽ không có đâu mọi người ạ. Máy không nó là 12,8 kg rồi, còn cả phụ kiện của nó rơi vào tầm khoảng gần 17 kg. Cái đáy thùng máy là bằng gỗ nha mọi người. Quá đẹp luôn. Thì đầu tiên mình sẽ test thử, mình sẽ hàn thử, sau đó mình mới cái dòng 35, dòng 250 và dòng 220 là cái công tắc của nó là dạng automat nha mọi người. Đây, công tắc dạng automat đây, chạm cực kỳ êm luôn. Để test thử luôn cho mọi người xem, mà mình chỉ test qua thôi chứ cũng không test cẩn thận được. Cái này thì mình sẽ không có que 5 thì mình sẽ dùng kéo 4 đây để mình test nhé mọi người. Nó có hai đèn này, đèn màu xanh là đèn báo nguồn, còn đèn màu bên trên đây là đèn báo nhiệt, đèn báo hiệu suất của máy. Khi mà máy nó quá hiệu suất thì máy sẽ nghỉ thì sẽ vào vàng, hoặc nó lỗi linh kiện thì sẽ báo đèn vàng này, đèn nó sẽ có mức nhiệt đây này. Bên cái núm bên cạnh cái núm của chỉ dòng là cái núm điều chỉnh độ ngấu. Mình chỉ đốt thử thôi. Thường những cái dòng máy 315 này dòng điện nó vào nó rất là lớn nên là thường khi mình hàn thì nó sẽ hay bị nhảy át. Thường nhớ ở công trình lớn thì dòng điện nó ra vào nó phải khỏe thì nó sẽ không có gì, nhưng mà những điện hộ gia đình cái thứ, điện hộ gia đình đây là điện hộ gia đình bình thường ấy, thì khi mình test thì nó rất hayในtrường hợp nó nhảy át. Mình bây giờ mình vừa phải bật át lên, mình sẽ đốt qua một tí nữa thôi. Thôi có lẽ là mình không đốt thử nữa đâu, mình sẽ kiểm tra như vậy thôi, tại vì đốt thì nó bị nhảy át liên tục. Đây mình hàn thử, đây là cái sắt đây, nó mình đang định là cắt đứt đôi ra này, mình đang định cắt đứt đôi lên nhưng mà điện nó ngoằng quá nên thôi. Sắt này là sắt dày nha mọi người. Và bây giờ mình sẽ kiểm tra bên trong con máy, tại vì mình cũng rất tò mò bên trong con này xem như thế nào, trước mình chỉ xem qua hình ảnh thôi. Bây giờ máy hàn Inverter Vtech sẽ khui thùng con máy á, máy hàn 300A, máy hàn 315 này, xem bo mạch ở bên trong. Thôi mình đã tháo hết xong ốc ra rồi. Con này là 12,8 kg nha mọi người. Đây, thẳng phá bó mạch của nó kỳ ghê luôn. Mình sẽ quay sát luôn cho mọi người xem.